Bạn đã bao giờ vẫy tay chào nhầm người chưa? Hay gọi nhầm ai đó giữa đám đông? Những khoảnh khắc lầm tưởng này chắc chắn sẽ khiến bạn cười không ngớt. Hôm nay, Nho Nho 77 sẽ mang đến loạt tình huống hài hước mà ai cũng từng gặp ít nhất một lần. Cùng xem ngay nhé. Hay vợ chồng nhà nọ cãi nhau một trận kịch liệt. Cô vợ tuyên bố: từ giờ tôi sẽ không làm không công cho anh nữa. Cái gì cũng phải tính bằng tiền. Cụ thể như thế nào? Nấu ăn 35.000 đồng một bữa, giặt đồ 50.000 đồng một chậu, thân mật 200.000 đồng một lần. Đến tối anh chồng muốn gần gũi vợ nên thì thào: trong ví anh chỉ còn 150.000 đồng. Em bớt cho anh một lần được không? Không bao giờ. Nửa đêm chồng đang ngủ bỗng nghe tiếng sột soạt, liền giật mình tỉnh dậy. Thấy vợ đang lục lọi túi xách nên hỏi: em tìm gì thế? Tìm 50.000 đồng cho anh vay. Đang gọi điện thoại rủ thằng bạn ra quán nhậu, chưa kịp hỏi tên quán thì điện thoại hết tin, cắt nguồn, nên mình lấy điện thoại của vợ nhắn tin cho thằng bạn: chỗ cũ nha. Thằng bạn trả lời: chỗ đó không có ghế tình yêu, chán lắm, em tìm chỗ khác đi. Tự nhiên mình thấy sao. Ba, cưới con Tuyết xóm dưới cho con nhé. Đâu được, nó là em mày đó. Vậy con Hoa đầu ngõ nhà mình cũng không luôn, nó cũng là em cùng cha khác mẹ với mày luôn. Vậy con Lan ở xóm ngoài không được luôn, nó cũng là em mày. Mẹ, ba lăng nhăng lắm. Xử ba đi mẹ, mấy con bồ của con, ba không đồng ý đứa nào hết. Vì chúng nó đều là em cùng cha khác mẹ với con. Trời ơi là trời, mày cưới đại đi, mày cũng đâu phải con của ổng đâu mà sợ. Một anh thanh niên nhập viện để điều trị bệnh suốt 3 tháng. Anh ta đem lòng thương một nữ bác sĩ, người đã chăm sóc anh hàng ngày. Một hôm, anh ta nói với nữ bác sĩ: anh thanh niên, cô đã đánh cắp trái tim của tôi rồi. Nữ bác sĩ: Đâu có, thận thì có, chứ tim thì không có. Bà vợ đi chợ về, thấy chồng lăm le trên tay cái bị đập ruồi. Bà hỏi: anh làm gì đó? Đập ruồi. Đập được con nào không? Đập chết 5 con phẩy 2 con đực, 3 con cái. Sao anh biết? Ruồi nào là rùa đực, ruồi nào là ruồi cái? 2 con đực đậu trên lon bia, 3 con cái đậu trên điện thoại. Bà vợ bó tay. Alo, anh Hạ, anh khỏe không? Anh đây, anh rất khỏe. Còn em khỏe không? Cảm ơn anh, em cũng vậy, đang rất khỏe. Vậy mình gặp nhau, làm cái gì đó cho nó mệt đi anh. Ok em, làm gì cho nó mệt vậy trời? Một cô gái sống trong túp lều nghèo nàn cùng con chó nhỏ, đã quá tuổi lấy chồng mà vẫn không ai thèm để ý, nên cô vẫn chưa biết thế nào là hương vị của ái tình. Cô đang than thở cho số phận hẩm hiu của mình thì một bà tiên hiện lên và cho cô một điều ước duy nhất. Cô mừng quá, vội vàng ước cho con chó nhỏ của mình trở thành chàng hoàng tử khôi ngô tuấn tú. Thì tức thì ngay chỗ con chó đang nằm bỗng hiện ra chàng hoàng tử vô cùng đẹp trai, làm cô gái gần như ngất lịm vì vui sướng. Trong lúc nàng đang mơ màng nghĩ đến một hạnh phúc vô bờ với một chàng hoàng tử đẹp trai, thì chàng bước tới, ghé vào tai cô và thì thầm: bây giờ cô thấy hối hận vì đã đem tôi đi thiến chưa? Hai kẻ móc túi chuyên nghiệp đang ăn trong một nhà hàng. Một tên nhìn sang bàn bên cạnh, thấy một ông khác hát đang bực tức vò đầu bứt tóc, quay lại hỏi bạn: này lão kia làm sao ấy nhỉ? Người bạn cười nói: kệ ông ta đi, ông ấy bị mất ví tiền đó mà. Sao cậu biết? Thì chính tôi là người móc túi của ông ấy mà. Trong bữa tiệc đầy tháng cháu trai, sau khi đã uống mấy chai, ông nội đứng lên hùng hồn tuyên bố: mời tất cả quý vị hãy nâng cốc vì cháu tôi. Ông ngoại lúc ấy không biết vì phê rượu hay bốc đồng cũng đứng lên tuyên bố:
cháu ông hay không thì chưa chắc, nhưng hãy nâng ly vì nó chắc chắn là cháu tôi. Bà ngoại nghe hai ông nói thì ngứa miệng quá, đứng lên tuyên bố: chưa chắc là cháu ông nào hết, nhưng chắc chắn là cháu của tôi. Một cậu bé năn nỉ ba: ba ơi, con muốn chơi một loại nhạc cụ, vậy ba mua cho con một bộ gõ nhé. Thôi thôi, hãy để ba yên. Lúc đi làm ở công trường, ba phải nghe tiếng máy ầm ĩ điếc tai. Ra đường thì nghe tiếng còi xe inh ỏi. Về nhà, mẹ thì hay càu nhàu. Rồi con lại gõ trống với phèn lan nữa thì chịu sao nổi. Ba cứ mua cho con đi, con hứa con không như mẹ đâu. Chỉ lúc nào ba ngủ, con mới gõ thôi. Theo nghiên cứu mới nhất, con gái dê hơn con trai, ăn mặc thiếu vải hơn con trai. Ra đường toàn thấy con gái ôm con trai, còn con trai thì ôm xe máy. Con gái giả vờ lạnh để ôm con trai. Con trai mà thế là bị ăn tát liền. Giả vờ sợ ma để ôm con trai, cho dù bản thân còn đáng sợ hơn cả ma. Còn ví dụ hai người đang ngồi trong công viên, con trai đang không nghĩ gì, con gái đang nghĩ gì đấy anh yêu. Con trai: cả anh đang nghĩ sống em. Con gái: anh này bậy bạ thế. Một ông chồng đi du lịch nước ngoài, mua được cặp kính xuyên thấu, hễ đeo vào là quần áo của người khác biến mất hết. Ông ta khoái chí lắm, lúc về tới nhà hớn hở lấy ra đeo để khoe với vợ. Nào ngờ về tới nhà thì thấy vợ và ông hàng xóm không mặc gì trên người cả. Ông ta tháo kính ra, vẫn thấy cả hai người đang không mặc gì. Ông vừa lau kính vừa lẩm bẩm: kính gì mới mua mà đã hư rồi. Vừa rồi ở trong thang máy, tôi thấy một cậu bé đang ăn kem. Xuất phát từ lòng quan tâm, tôi tự nguyện nói với cậu bé rằng trời lạnh như thế này, ăn kem sẽ có tác hại đối với cơ thể của cháu đó. Cậu bé nói với tôi rằng bà ngoại của cậu đã sống đến 103 tuổi. Tôi hỏi: sống thọ là do bà thường ăn kem mà? Cậu bé nói: không phải, vì bà ngoại cháu cả đời không bao giờ chọc mũi vào chuyện của người khác. Sâu sắc quá. Cuối cùng tôi cũng đã biết tại sao mình yếu và già nhanh như thế. Được chưa em? Gần vào chọn rồi. Cần nông thêm chút nữa không em? À, mua được hết rồi. Em có thích không? Cũng được. Vậy có chật không? Lúc đầu hơi chặt, nhưng giờ vừa khít rồi. Có đau hay gì không em? Không, êm ái lắm. Em thích rồi. Vậy tính tiền, và cô làm ơn gói đôi giày cũ lại dùm tôi nhé. Sau bữa ăn, bà vợ hỏi chồng: giữa tôi và thằng ngóc túi, ông sợ ai hơn? Đương nhiên là tôi sợ bà hơn rồi. Bà vợ hí hửng: ông yêu, nói tôi nghe tại sao lại như thế. Hơn 55 năm nay, thằng trộm nó móc ví tôi có một lần, còn bà thì tôi không đếm xuể. Bạn thân từ xa đến thăm nhà, chỉ có mỗi cái giường, cô vợ nằm trong cùng, tới anh chồng rồi tới khách. Đang ngủ, anh bạn bỗng cảm thấy bàn tay ai đó nắm lấy cái ấy của mình. Chẳng biết làm sao, anh giả bộ ngủ say. Sáng hôm sau, ra bến xe, anh vỗ vai bạn mình và đăm chiêu nói: vợ cậu hư lắm, cậu coi chừng. Đêm qua, cô ấy nắm cái đó của tớ suốt đêm. Là tớ đấy. Tớ cứ làm vậy cho chắc ăn, đời chả biết đâu mà lần. Giữa khuya, người chồng say rượu, vẫn còn hơi men trong người, lay tỉnh vợ mình thức dậy và nói: em ơi, nhà mình có ma. Sao anh biết? Anh mới đi vệ sinh, vừa mở cửa thì đèn tự động nó sáng, đi xong rồi, đóng cửa lại đèn cũng tự động tắt. Có luồng gió lạnh thổi đến nữa phải không? Đúng. Sao em biết? Người vợ quát lên: ông lại tiểu vào tủ lạnh của tôi rồi. Ông ơi là ông.
Một phụ nữ giàu có, quyết định rời bỏ gia đình, cô ta sắp xếp vali, chất các thứ. Lên xe taxi và đưa tài xế địa chỉ nhà bố mẹ đẻ. Nhưng, đi được một lúc, thấy ân hận, cô ta lại báo tài xế quay xe về. Cô ta nói với bà giúp việc, tôi lại về rồi đây. Hãy mang ra một chai sâm panh để chúng ta uống mừng hòa giải nào. Bà giúp việc nói, thưa bà, chắc ông nhà không thể uống thêm được nữa đâu. Ông ấy đã uống 2 chai để mừng bà bỏ đi rồi. Chồng thì thầm với vợ, nếu so sánh em với điêu thuyền thì em có nhiều nét hơn cô ta nhiều. Cô vợ đỏ mặt thẹn thùng, nào em dám bì với mỹ nhân, em đâu được như thế. Anh lấy ví dụ xem nào. Mồm em rộng hơn, chân em to hơn, mũi em to hơn, chân em ngắn hơn và dĩ nhiên là da em đen hơn nhiều á. Thôi đi, tôi chẳng còn gì để nói chuyện với anh nữa đâu. Biến đi mệt mỏi lắm rồi. Đi đâu, còn con iPhone 16 anh đang cọc cho em, chưa lấy kia kìa. Đi lấy không? Đừng có lăng nhăng, đừng làm tôi phân vân. Mấy giờ đi? Tối qua, đang ngồi rít điếu thuốc trước hiên nhà thì bỗng nghe thấy tiếng cãi nhau của đôi vợ chồng trẻ. Nhà hàng xóm sát vách. Rồi anh chồng mặt hầm hầm dắt xe ra cửa, gằn giọng, không phải đợi cửa, tối nay tôi không thèm về cái nhà này nữa. Chị vợ cũng không vừa, vênh mặt lên thách thức, anh ám mà không về á là em gọi anh hàng xóm bên cạnh sang ngủ cùng. Ngủ một mình em sợ ma lắm. Cô muốn làm gì thì làm, tôi không quan tâm. Anh chồng gắt lên rồi phóng xe đi mất. Quân tử nhất ngôn. Anh chồng đi cả đêm không về thật. Tôi thì cứ ngồi chờ ngoài cửa suốt đêm, mũi đốt khắp người, rít thuốc cháy cả họng. Mà mãi chẳng thấy cô vợ gọi sang ngủ cùng gì cả. Hàng xóm láng giềng với nhau mà sao lại đối xử với nhau như vậy? Nói thì phải giữ lời chướng. Bạn đã từng gặp tình huống nào như vậy chưa? Bình luận ngay bên dưới nhé. Nếu thấy video thú vị, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung hài hước tiếp theo từ Nho Nho 77. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong video sau.